Nghe lời ba, cứ vợ cho ba vui nghe con. Con sợ đàn bà. Đàn bà là quỷ sứ hay sao mà mày sợ? Đàn bà là phong ba bảo tố. Ba ơi má ơi, cuộc sống này là của con. Đừng khi con lấy vợ, con sẽ chết vì héo hon. Khi nào trên thế giới này không có đàn bà, anh nhất định lấy em làm vợ. Hả? Ép dầu ép mỡ, ai nợ ép duyên con. Anh ơi, lấy em đi anh. Thà chết không lấy vợ. Nghe lợn bà già về nhà cưới vợ đi. Phụ nữ là sức sống, là linh hồn của đàn ông. Đã yêu rồi chớ buông lời, chắp lưỡi đầu môi. Gặp em này là mê liền, là chết liền, là bằng mọi giá phải tìm cách yêu cho bằng được. Vợ tao đưa đơn ly dị. Ôi đàn bà là những niềm đau. Wow, that's so sexy. Đừng xa em đêm nay. Cuộc đời sẽ là vô nghĩa nếu thiếu vắng người đàn bà. Đàn ông thiếu vắng đàn bà thì tương lai tìm đâu ra. Con là nợ, vợ là quan gia. Ngày xưa yêu nhau anh tiếc lời, cuộc sống đẹp nhất là ái tình. Giờ đây còn em ấp mong mình là sao? Vì sao? Tại sao? Tại anh hèn,